Trước khi bút bi xuất hiện, việc viết lách của con người không hề đơn giản như chúng ta tưởng tượng. Trong hàng nghìn năm, con người chủ yếu dùng bút lông, bút sậy, bút ngỗng. Rồi đến thế kỷ 19, thế kỷ 20 mới bắt đầu phổ biến là bút máy. Bút máy và những loại bút kia đều có một đặc điểm chung, đó là phụ thuộc vào mực lỏng. Và mực lỏng thì luôn đi kèm với rắc rối. Vậy tại sao không dùng bút chì? Bút chì thì có từ quãng thế kỷ 16, nhưng chì thì lưu trữ không bền như mực, lại dễ bị tẩy xóa với những văn bản cần uy tín. Điều quan trọng nhất là bút chì không phải là đẹp mà là xóa được, viết sai thì tẩy, vẽ hỏng thì làm lại. Đây là điều mà bút mực hoàn toàn không làm được. Chính vì vậy trong một thời gian rất dài, bút chì không được dùng để viết những văn bản chính thức, mà dùng chỉ để viết nháp, vẽ bản vẽ, tính toán và thiết kế. Kỹ sư, kiến trúc sư, họa sĩ, nhà toán học đều dùng bút chì. Những bản thiết kế cầu đường, tàu thủy, máy bay đầu tiên của nhân loại đều được vẽ bằng bút chì, chứ không phải là bút mực. Có thể nói bút chì là công cụ của tư duy, thử, sai, của sáng tạo và chỉnh sửa. Thế nên, từ đây thì cần một loại bút có thể khắc phục những khuyết điểm của bút chì và bút máy. Về mực chẳng hạn, viết bằng bút lông hay bút lông ngỗng đòi hỏi tay nghề cao. Người viết phải kiểm soát lực tay, góc bút, lượng mực. Chỉ cần tay run hoặc chấm mực quá tay là chữ nhòe và giấy rách. Sang đến bút máy tưởng như hiện đại hơn, nhưng thực tế thì vẫn rất phiền. Mực khô chậm, dễ lem nhem và dễ chảy. Viết nhanh thì nhòe chữ, để nghiêng bút thì mực tràn. Mang theo người thì hay bị rò rỉ, dính đầy túi áo. Với học sinh hay là sinh viên, chuyện tay dính đầy mực hay là sách vở loang lổ là điều rất bình thường. Với nhà báo, thư ký, phi công hay là quân đội, điều này trở nên nghiêm trọng trong công việc. Chính vì thế, viết lách từng là một hoạt động rất chậm, trang trọng và có phần xa xỉ. Không phải ai cũng viết nhiều, không phải ai cũng ghi chép mọi thứ. Viết thường gắn liền với tầng lớp có học, văn phòng, giới trí thức. Và trong đời sống hàng ngày, nhiều công việc đơn giản không ghi lại được vì ghi chép quá bất tiện. Sự xuất hiện của bút bi đã đảo lộn điều này hoàn toàn. Vậy, ai đã là người sáng tạo ra bút bi? Khi bút bi ra đời, điều quan trọng nhất mà nó mang lại không phải là hình dáng hay là giá tiền, mà là tốc độ của sự tiện lợi. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người có một công cụ viết không lấm lem, không chảy, không cần chăm sóc, cầm lên là viết, bỏ số là xong. Bạn có thể viết nhanh, viết mạnh tay, viết trên nhiều loại giấy, thậm chí viết trong điều kiện nghiêng, rung hoặc thay đổi áp suất mà mực vẫn ổn định. Chính điều này đã khiến việc viết trở nên phổ thông, phổ biến. Viết không còn là một kỹ năng trang trọng nữa mà trở thành một hành động đời thường. Người ta bắt đầu ghi chép nhiều hơn, từ học sinh ghi bài, công nhân ghi số liệu, tiểu thương ghi sổ nợ, nhân viên văn phòng ký tá giấy tờ mỗi ngày. Bút bi góp phần làm bùng nổ văn phòng hóa, giáo dục đại chúng và cả thói quen ghi nhớ bằng chữ viết. Bút bi cũng thay đổi tốc độ của xã hội hiện đại. Trước đó, giấy tờ hành chính, hợp đồng, sổ sách đều được viết chậm rãi và cẩn trọng. Khi bút bi xuất hiện, con người có thể ký, ghi, sao chép thông tin với tốc độ nhanh hơn nhiều. Điều này tưởng là nhỏ, nhưng mà khi cộng dồn lại thì nó góp phần làm cho bộ máy hành chính, thương mại và giáo dục vận hành nhanh hơn hẳn. Với bút bi thì gần như ai cũng viết được, trẻ con viết được, người lớn viết được, người ít học chữ viết được, ai cũng có thể cầm bút và ghi lại suy nghĩ của mình. Viết không còn là đặc quyền và nó trở thành một kỹ năng phổ cập. Bút bi cũng ảnh hưởng đến cả những lĩnh vực ít ai nghĩ tới như quân sự, hàng không, báo chí. Trong chiến tranh và trên máy bay, bút bi hoạt động ổn định hơn bút máy rất nhiều, không bị phun mực hay tắc nghẽn. Điều này khiến nó nhanh chóng được tin dùng trong các môi trường khắc nghiệt, nơi mà một chi tiết nhỏ cũng ảnh hưởng rất lớn đến việc viết. Người đầu tiên không chịu nổi sự bất tiện của bút bi không phải là một kỹ sư hay một nhà khoa học, mà là một nhà báo Hungary có tên là László Bíró, một người viết rất nhiều. Sinh năm 1899, ông làm việc trong ngành báo chí, ngày nào cũng phải viết nhanh, viết nhiều và viết trong điều kiện gấp gáp. Ông đặc biệt ghét bút máy vì mực lâu khô khiến bài viết bị lem nhem, nhất là trên giấy ngày xưa hút mực rất kém. Chính sự bực bội rất đời thường ấy lại là một ý tưởng cho phát minh mang tính toàn cầu. Mực này ông Bíró để ý đến mực in báo, loại mực này rất đặc, in xong gần như là khô ngay lập tức, không hề lem nhem. Vấn đề là nó không chảy ra như mực bút máy. Và thay vì cố gắng tìm cách làm cho mực đặc này chảy ra được, thì Bíró đã nghĩ ra một ý tưởng ngược đời hơn nhiều. Nếu mực không chảy thì tại sao không để nó lăn? Cùng với em trai đó là György, một kỹ sư hóa học, ông nghĩ đến việc đặt một viên bi kim loại cực nhỏ ở đầu bút. Khi viết, viên bi này sẽ quay tròn lấy mực từ trong ống và lăn mực ở trên giấy, đồng thời bịt kín đầu bút để mực không tràn ra ngoài. Ý tưởng nghe thì đơn giản, nhưng để biến nó thành hiện thực thì lại cực kỳ khó. Vì viên bi phải chính xác đến mức gần như hoàn hảo, mực phải có độ nhớt chuẩn tuyệt đối và đầu bút phải được gia công cực kỳ tinh vi. Chỉ cần một chút sai sót là bút sẽ tắc hoặc là không viết được. Năm 1938 thì Bíró đăng ký bằng sáng chế cho phát minh này. Tuy nhiên nếu chỉ dừng ở đó, rất có thể bút bi đã bị quên lãng.
Và chính Thế chiến thứ hai đã thay đổi số phận của bút bi. Phi công khi bay cao thường gặp một vấn đề rất lớn, đó là bút máy phun mực do chênh lệch áp suất khiến việc ghi chép gần như không thể. Trong khi đó bút bi của biro hoàn toàn không bị ảnh hưởng, không chảy, không lem mực, không phụ thuộc vào trọng lực. Không quân Hoàng gia Anh nhanh chóng nhận ra giá trị của phát minh này và bút bi được đưa vào sử dụng. Sau chiến tranh thì ông Biro ấy di cư sang Argentina và tiếp tục sản xuất bút bi. Ở nhiều nước, đặc biệt là Anh, người ta thậm chí gọi luôn bút bi là Biro, giống như cách chúng ta gọi Honda cho xe máy. Điều đó cho thấy tên tuổi của ông đã gắn chặt với phát minh này đến mức nào. Thế nhưng chớ trêu thay, người kiếm được nhiều tiền nhất từ bút bi lại không phải là Biro. Một doanh nhân người Pháp có tên là Marcel Bich đã cải tiến thiết kế, đơn giản hóa quy trình, dùng nhựa để sản xuất hàng loạt và tạo ra chiếc bút bi rẻ, bền, viết được hàng km với giá chỉ vài xu. Marcel Bich bạn nghe quen không? Bởi vì trên thế giới có một thương hiệu bút là thương hiệu Bich, và thương hiệu Bich ra đời và bùng nổ toàn cầu từ ông Marcel này. Hàng trăm tỷ cây bút bi được bán ra, trong khi Biro không bao giờ trở thành tỷ phú. Ít ai để ý rằng đằng sau một cây bút bi rẻ tiền lại là một cỗ máy cơ khí vô cùng tinh vi. Viên bi ở đầu bút chỉ có đường kính từ 0,3 cho đến 1 mm, nhưng độ chính xác của nó đạt đến mức sai lệch chỉ vài phần nghìn mm. Chỉ cần viên bi hơi méo, không tròn tuyệt đối, hoặc ổ chứa gia công kém một chút, bạn sẽ lập tức gặp rắc rối. Lúc thì mực không ra, lúc thì tắc, lúc lại rỉ ra cả đống mực loang lổ. Đây là lý do vì sao trong lịch sử, việc chế tạo bút bi từng là một bài toán cực kỳ khó, chứ không hề đơn giản như vẻ bề ngoài của nó. Và thế giới chỉ có vài nước làm được đầu bút bi mà thôi. Bạn có thể theo dõi câu chuyện này ở bình luận viên Hải Thành Plus. Phần mực cũng là một kỳ công kỹ thuật. Mực bút bi không thể loãng như mực bút máy vì sẽ chảy tràn khi bỏ túi hay khi gặp nhiệt độ cao. Nhưng nếu quá đặc, viên bi sẽ không thể lăn trơn tru, khiến nét viết bị đứt đoạn. Vì vậy, mực phải đạt trạng thái rất đặc biệt, đủ sệt để đứng yên ở trong ống, nhưng đủ linh hoạt để được kéo ra đều đặn khi mà viên bi lăn. Để làm được điều đó, các nhà sản xuất phải pha trộn chính xác giữa dung môi, chất tạo màu và phụ gia, sao cho mực chảy khi có chuyển động cơ học. Đầu bút còn phải chịu ma sát liên tục trong suốt vòng đời sử dụng. Một cây bút bi trung bình có thể viết được 2 đến 5 km nét chữ, đồng nghĩa với việc viên bi phải lăn hàng triệu vòng trên giấy dưới áp lực của tay người viết. Kim loại làm viên bi thường là thép không rỉ hoặc hợp kim Wolfram, cứng hơn thép thường rất nhiều để không bị mài mòn hay biến dạng. Ổ giữ bi cũng phải đủ cứng để không giãn nhưng đủ êm để bi quay mượt mà. Tất cả những yêu cầu khắt khe đó, từ cơ khí, hóa học đến vật liệu, lại được gói gọn trong một món đồ rẻ tiền, thứ mà tiện tay cho vào túi áo, cặp sách hay ngăn kéo bàn làm việc, một trong những thứ bị mất nhiều nhất trên hành tinh. Chính sự bình thường hóa này khiến bút bi trông có vẻ cũng bình thường, nhưng thực chất nó là kết quả của hàng chục năm thử nghiệm, thất bại và hoàn thiện công nghệ để con người có thể viết trơn tru chỉ bằng một cái đặt tay xuống giấy. Không phải bơm mực, không sợ mực lem và không sợ mực dính tay giống như bút máy. Laszlo Biro qua đời vào năm 1985, không ồn ào, không được nhắc đến nhiều như những nhà khoa học khác. Nhưng mỗi lần bạn ký một chữ ký, ghi một con số hay là vô thức vẽ một vài nét nguệch ngoạc bằng bút bi, bạn đang sử dụng chính ý tưởng của ông ấy. Một nhà báo ghét bút máy, một viên bi nhỏ xíu, một phát minh đã khiến thế giới viết dễ hơn, nhanh hơn và sạch hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.